Tiếp theo là món thứ 3 dành cho Giáng sinh. 3. Bánh cúc cây Beggenon Illo. Giới thiệu món ăn. Món bánh cuộn tráng miệng truyền thống của Pháp, mô phỏng khúc gỗ sưởi ấm trong lễ hội Ion xưa. Bánh có hình dáng bắt mắt, thường phủ kem bơ sô-cô-la. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: trứng gà 4 quả, cắt lòng đỏ, lòng trắng, bột mì 60g, bột cacao 20g, đường 100g, cho cốt bánh 200g, cho kem bơ, bơ lạc 250g, cho kem bơ, sô-cô-la đen 100g, nấu chảy, cho kem bơ, nước, gia vị, tinh chất vani, cho cốt bánh, muối, một nhúng nhỏ. Các bước thực hiện: cốt bánh, đánh lòng trắng trứng với đường đến khi bông cứng. Trộn nhẹ nhàng lòng đỏ trứng, bột mì, bột cacao đã rây vào. Đổ hỗn hợp vào khuôn chữ nhật mỏng và nướng ở 180 độ C khoảng 12 phút. Kem bơ, đánh bơ với đường, từ từ thêm sô-cô-la nấu chảy và vani để tạo kem bơ sô-cô-la mịn. Cuộn bánh, kết một lớp kem bơ mỏng lên mặt cốt bánh, cuộn tròn lại thật chặt. Trang trí, phủ toàn bộ bên ngoài bằng lớp kem bơ còn lại. Dùng nĩa tạo các đường vân giống vỏ cây. Cắt một đoạn chéo ở đầu bánh và đặt lệch để tạo hình nhánh cây. Trình bày và thưởng thức, cắt đường bột lên trên, mô phỏng viết, trang trí bằng nấm kẹo Meringer, lá bạc hà, quả nam Việt Quất. Những điều lưu ý: phải cuộn bánh khi bánh còn hơi ấm để tránh bị nứt. Đảm bảo bơ ở nhiệt độ phòng khi làm kem bơ để kem không bị tách nước. Mời các bạn tiếp tục xem món thứ 4.